Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 8 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Để chúng ta vào bài ngày hôm nay, đó là bài 5, phép chia đa thức cho đơn thức. Phần bài tập. Bài 1.30, phần A là tìm đơn thức M, biết rằng 7/3 x mũ 3 y mũ 2 chia cho M thì bằng 7x y bình phương. Thì với phần A, ta có 7/3 x mũ 3 y bình chia cho M bằng 7x y bình. Thì từ đây ta sẽ suy ra cái đơn thức M. Đơn thức chia thì bằng đơn thức bị chia cho đơn thức thương. Như vậy M bằng 7/3 x mũ 3 y bình chia cho 7x y bình. Thì việc chia hai đơn thức, chúng ta thực hiện chia hệ số, phần biến thì biến nào chia cho biến ấy. Như vậy ta được M bằng 7/3 chia cho 7. Đem nhân với x mũ 3 chia cho x. Rồi nhân với y bình chia cho y bình. Như vậy M bằng, phần hệ số là 7/3 chia 7 thì bằng nhân với nghịch đảo của 7, chính là nhân với 1/7. Còn phần biến thì chia hai lũy thừa cùng cơ số, chúng ta sẽ tìm hiệu của số mũ. Vậy x mũ 3 chia x thì bằng x mũ 3 trừ 1. Còn y mũ 2 chia y mũ 2 được y mũ 2 trừ đi 2. Như vậy M bằng phân số 7/3 nhân với 1/7 thì rút gọn 7 đi, còn lại là 1/3. X mũ 3 trừ 1 thì là x mũ 2. Y mũ 2 trừ 2 là y mũ 0. Như vậy bằng 1/3 x bình. Y mũ 0 thì là 1. Vậy kết quả bằng 1/3 x bình. Ta sang phần B. Tìm đơn thức n sao cho n chia cho 0,5 x y bình z thì bằng trừ x y. Như vậy với phần B này muốn tính cái đơn thức n là đơn thức bị chia thì sẽ bằng thương nhân với đơn thức chia, tức là bằng trừ x y nhân với 0,5 x y bình z. Như vậy đơn thức n sẽ bằng, khi thực hiện nhân hai đơn thức thì chúng ta nhân hệ số với nhau, biến nào nhân biến đó, rồi ghép chúng lại. Như vậy bằng trừ 1 nhân với 0,5 bằng trừ 0,5. X nhân với x, y nhân với y bình, còn lại z đứng riêng một mình. Thực hiện thu gọn nó lại thì n bằng trừ 0,5 nhân với x bình nhân y mũ 3 nhân với z. Chúng ta sang bài 1.31. Cho đa thức A bằng 9x y mũ 4 trừ 12x bình y mũ 3 cộng 6x mũ 3 y bình. Với mỗi trường hợp sau đây, xét xem A có chia hết cho đơn thức B hay không. Thực hiện phép chia trong trường hợp A chia hết cho B. Phần A là B bằng 3x bình y và phần B bằng trừ 3x y bình. Thì ta có ở phần A là A bằng 9x y mũ 4 trừ 12x bình y mũ 3 cộng 6x mũ 3 y bình. Còn B thì bằng 3x bình y. Ta biết rằng hai đơn thức chia hết cho nhau nếu các hạng tử của đơn thức A chia hết cho các hạng tử của đơn thức B. Như vậy ta nhìn xem cái đa thức A nó có 3 hạng tử là 9x y mũ 4 trừ 12x bình y mũ 3 cộng với 6x mũ 3 y bình. Thì cái hạng tử thứ nhất là 9x y mũ 4 không chia hết được cho cái đơn thức B là 3x y bình. Bởi vì cái biến x ấy, ở đa thức bị chia nó mũ 1, trong khi đó là đơn thức chia thì biến x của mũ 2, số mũ thấp hơn thì không chia được. Như vậy ta trả lời như sau. Đa thức A có hạng tử 9x y mũ 4 không chia hết cho đơn thức B là bằng 3x bình y. Vì cái đa thức A có chứa một hạng tử không chia hết cho đơn thức B. Giờ đó chúng ta kết luận. Vậy đa thức A không chia hết cho đơn thức B.
Ta sang phần B thì kiểm tra xem cái đa thức A có chia hết cho đơn thức B hay không. Ta ghi lại. Đa thức A bằng 9x y mũ 4 trừ 12x bình y mũ 3 cộng 6x mũ 3 y bình. Còn đơn thức B thì bằng trừ 3x y bình. Ta nhận xét thấy rằng cả ba hạng tử của cái đa thức A đều chia hết cho đơn thức B. Cho nên ta trả lời mọi hạng tử của A đều chia hết cho B. Nên đa thức A chia hết cho đơn thức B. Đề bài yêu cầu chúng ta thực hiện phép chia trong trường hợp chia hết, do đó chúng ta thực hiện phép chia A chia B trong trường hợp B. Do đó A chia B bằng, ta chép lại đa thức A là 9x y mũ 4 trừ 12x bình y mũ 3 cộng 6x mũ 3 y bình. Tất cả cho vào trong ngoặc rồi chia cho đơn thức là trừ 3x y bình, cũng phải nằm trong ngoặc vì nó có dấu trừ đằng trước. Chia một đa thức cho một đơn thức thì ta lấy từng hạng tử của đa thức chia cho đơn thức rồi cộng các cái kết quả ấy lại với nhau. Do đó lấy 9x y mũ 4 chia cho trừ 3x y bình. Rồi trừ đi 12x bình y mũ 3 chia cho trừ 3x y bình. Cộng 6x mũ 3 y bình chia cho trừ 3x y bình. Khi thực hiện chia đơn thức cho đơn thức thì chúng ta chia hệ số của chúng cho nhau, phần biến thì biến nào chia biến đấy. Như vậy 9x y mũ 4 chia cho trừ 3x y bình thì bằng 9 chia trừ 3 được trừ 3, x chia x được 1 khỏi viết, y mũ 4 chia y bình được y bình. Trừ 12x y mũ x mũ 2 y mũ 3 chia cho trừ 3x y bình thì trừ chia trừ được cộng, 12 chia 3 được 4, x bình chia x được x và y mũ 3 chia y bình được y. Còn 6 chia trừ 3 thì được trừ 2, x mũ 3 chia x được x mũ 2, y bình chia y bình được 1, ta không viết vào. Như vậy kết quả A chia B sẽ bằng trừ 3 y bình cộng 4x y trừ 2x bình. Ta sang bài 1.32. Thực hiện phép chia. Đa thức bị chia là 7y mũ 5z bình trừ 14y mũ 4z mũ 3 cộng với 2,1 y mũ 3 z mũ 4 và chia cho đơn thức là trừ 7 y mũ 3 z bình. Để thực hiện phép chia này, hình ta thấy là chia một đa thức cho một đơn thức thì ta lấy mỗi hạng tử của đa thức chia cho đơn thức ấy rồi cộng các cái kết quả lại với nhau. Do đó chúng ta thực hiện như sau. Bằng 7 y mũ 5 z bình chia cho trừ 7 y mũ 3 z bình. Rồi trừ đi 14 y mũ 4 z mũ 3 chia cho trừ 7 y mũ 3 z bình. Cộng với 2,1 y mũ 3 z mũ 4 chia cho trừ 7 y mũ 3 z bình. Bây giờ chúng ta thực hiện chia đơn thức cho đơn thức. Thì hệ số chia nhau, phần biến cho nhau và số mũ thì nhớ trừ số mũ. Như vậy bằng 7 chia trừ 7 được trừ 1 thì ta đánh dấu trừ thôi. Y mũ 5 chia cho y mũ 3 thì được y mũ 2. Còn z mũ 2 chia z mũ 2 được 1, mà nhân với 1 thì thôi ta không cần viết. Trừ 14 chia trừ 7 thì được cộng 2. Y mũ 4 chia y mũ 3 được y. Z mũ 3 chia cho z mũ 2 thì được z. Như vậy số hạng thứ hai là cộng 2iz. Phần thứ ba là 2,1 chia trừ 7 thì kết quả là trừ 0,3. Còn phần biến thì y mũ 3 chia cho y mũ 3 thì được 1. Z mũ 4 chia z mũ 2 thì được z mũ 2. Như vậy cái hạng tử thứ ba là trừ 0,3 z bình. Do đó kết quả của việc thực hiện phép chia này chính là trừ y bình cộng 2iz trừ 0,3 z bình. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.